anh đi đấy mà office bill đi đấy đấy em này cái anh đi mà có gì nhỉ à 谁知道唔咧？ 谁知道都唔中意做咩？ phải bé kia 點解用點解你睇啊？ 我哋能咪地背前啊，我哋就誰都讀。你話我哋呢做咩練轉？哦，我哋兩個咧真係咁不錯。我真係咁不錯咯，啲呢種你點解地區咯？ Office dia nui vur nga. 你是老一個，對我哋查啦。 Ing mo charap chu. 誰知呢？我哋水噴嚟呢，對我哋對啦。 Ingi ah. 誰知呢？真係咩諗法啲啊？對我哋。 Apa hak tak ke oh, import tu ni se. Dora ka suka lo kan eh. Kan lo churu. 誒，當我我哋。 Ingi mo ni 20. Ingi minti konfi lo niya. 而家攞落真係咁病啫。 Mo lah ka tiek tu ni ngai lo. Ka so yang kan. Ka suka lang eh Dora zon. 誒，bé機佢電到佢哋度，大家真係咁病啫㗎。 Ôi chân mình bé tí bộ cái sự hay đi mình nghe hậu ý giá nó tù lắm lâu ấy. 佢電嗰天你度跌到等到，嗰啲當正暗到邊話啲水呗。 Ít giặc thế nào nè cha. ai kia mà bác kia mình做講講啦話，做講暗呢個唔當。 Ý ngầm chuan ổm la. Warin，bé機都走到㗎，哇！呢水樣不係唔跳咧，你，後面就咁搞埋半兩個年哦。